Buddhasa. Dạ, kính bạch quý sư tăng, quý sư cô cùng toàn thể đại chúng, hôm nay là ngày 3 tháng 7 năm 2024. Chúng ta sẽ bắt đầu buổi thứ 2 của lớp giáo lý chuyên sâu do ngài phó hiệu trưởng của trường đại học quốc tế Phật học ITBMU giảng dạy. Và trước khi vào trong lớp học thì chúng ta sẽ cùng nhau cung kính đảnh lễ ngài phó hiệu trưởng cũng như là chư đại đức tăng. Dạ, xin kính. Và bây giờ để chúng ta chuẩn bị vào trong lớp thì chúng ta sẽ cùng nhau cung thỉnh ngài truyền giới cho chúng ta thọ quy đảm bảo và trì năm giới. Dear Bhante, for beginning the class, we would like to request Bhante to give us three refugee and 5 precepts. Okay. Okay, I will give you the 5 precepts briefly. Please repeat after me in Pali. Bây giờ ngài sẽ truyền giới và cho chúng ta thọ trì ngũ giới, và xin mời quý vị chúng ta cùng đọc theo ngài. Okay. Mayam Bhante Sansara Buddha Dukkha Do Mojanathaya Ti Saranena Saha Panja Silam Samadhi Yama Dudiyambi Mayam Bhante Sansara Buddha Dukkha Do Mojanathaya Ti Saranena Saha Panja Silam Samadhi Yama Tatiyambi Mayam Bhante Sansara Buddha Dukkha Do Mojanathaya Ti Saranena Saha Panja Silam Samadhi Yama Idame Silam Nibbanasa Pachayo Hodu Ti Saranena Saha Panja Silam Dhamman Sarugan Garungatawa Appamadena Sambadeta. Okay, after receiving 5 precepts, now I will continue to teach Rathavinīta Sutta. Dạ, phần dịch thuật con xin cung thỉnh sư cô. Dạ, con dạ, và chuyển từ sang tiếng Việt giúp chúng con. Dạ, kính bạch cô. Okay, Monday we have already seen the monks from the Buddha's native land went to Savatthi to pay homage went to the Rajagaha to pay homage to the Buddha. Okay, your voice is not so clear. Translation. I'm just asking her. I cannot hear the translation. Okay, you hear me now? Yes, I'm hearing you. Okay. Okay. Please wait for 1 second. Okay, now I will talk about Monday. I had to talk about that the monks from the Buddha's native land went to the Rajagaha to pay homage to the Buddha. Translate. Cô Supada, cô dịch thay ông vậy nhỉ?
Tuần vừa rồi tôi đã hướng dẫn quý vị tới là cái câu chuyện trong cái kinh Đạm Xe là Đức Thế Tôn đã đi tới cái thành Vương Xá Rathavinīta. So at that time the Buddha asked, which monk is esteemed by the monks who live in the native land? Và lúc đó thì Thế Tôn đã hỏi tức là những cái vị tỳ kheo sống ở cái vùng quê hương của Đức Phật. So I had explained why the Buddha asked about the Venerable Pauna, who is the son of the Mandani. Tôi đã giải thích tại vì sao Đức Thế Tôn đã hỏi về ngài Punna là cái người who is the son of Mandani. Mandani is the name of his mother. Tức là cái người nào là có cái tên là Mandani, tức là cái người con trai của người đàn bà tên là Mandani. Okay, so the Buddha's question is, who has few wishes? At the same time, he asks other monks to follow few wishes. Few wishes means apecha. Tức là cái người vậy em Đức Phật đã hỏi là vị tăng nào là người thiểu dục. Apecha có nghĩa là thiểu dục, và vị ấy cũng khuyến khích các vị tăng khác thực hành theo hạnh thiểu dục. The Buddha also asked who is content. At the same time, he makes other monks to practice contentment. Đức Phật hỏi là vị tăng nào là người tri túc, và đồng thời vị ấy cũng khuyến khích các vị tỳ kheo khác thực hành theo hạnh tri túc. So the Buddha asked about the 10 qualities of a monk. Đức Phật đã hỏi về 10 phẩm chất của vị tỳ kheo. So 10 qualities, these 10 qualities have written down by me on Monday in the whiteboard. Abhijja, Sandoti, Vipaviveka, Asansaka, and so on. Ngày hôm qua Ngài đã viết 10 phẩm chất này lên bảng, đó là Abhijja, Sandoti. Abhijja có nghĩa là thiểu dục, Sandoti có nghĩa là tri túc, Vipaviveka là thiện ly, và tất cả là có 10 phẩm hạnh. So today we are talking, I will explain about the meaning of the Abhijja. Ngày hôm nay Ngài sẽ giải thích về phẩm hạnh đầu tiên, Abhijja, thiểu dục. So Abhijja is divided Appa and Icha. So Appa means not, no, or very little. Icha means a desire. Very little desire or maybe no desire at all is called Abhijja. Từ Abhijja thì được phân chia làm hai phần, Appa và Icha. Appa có nghĩa là không có, hoặc là ít, rất là ít. Còn Icha có nghĩa là tham dục. Như vậy là Abhijja có nghĩa là không có tham dục, hoặc là rất là ít tham dục, hoặc là không có một chút tham dục nào cả. This Abhijja quality also very important for the monks or for the people who practice the Dhamma to eradicate kilesas. Abhijja hay là hạnh thiểu dục này rất là quan trọng đối với một vị tăng để thực hành dẫn đến sự đoạn diệt các phiền não kilesa. So all of the Buddha's teaching leads to the eradication of the kilesas. Tất cả lời dạy của Đức Phật đều dẫn đến sự đoạn diệt tất cả phiền não kilesa. So as you know, according to the Four Noble Truths, the origin of the suffering is samudaya sajja tanha. Có lẽ quý vị đã nghe về 4 thánh đế rồi, thì nguyên nhân sanh nên sự khổ đó chính là
tanha là tham ái. So when the Buddha is founded about the origin of the suffering, the Buddha highlighted, focus on the tanha or craving, but actually the origin of the suffering is not only tanha but other kilesa, other defilements also, the origin of the suffering. Khi Đức Phật thuyết về Samudaya Satcha, tức là thuyết về khổ tập thánh đế, thì Ngài chú trọng, Ngài chủ yếu nhấn mạnh vào tanha là tham ái. Nhưng mà thực ra thì không phải chỉ có tanha tham ái là nguyên nhân sanh khổ, mà các phiền não khác, các kilesa khác cũng là nguyên nhân dẫn đến sự khổ. So making someone wandering in the samsara is because of the defilements. Điều mà làm cho chúng sanh luẩn quẩn ở trong vòng sanh tử luân hồi thì đó chính là phiền não và phiền não. So according to the abhijja quality, in the day-to-day life also, the monks and the yogis should practice the eradication of the tanha or craving or desire. Đối với phẩm hạnh abhijja hay là dục thì những chư tăng từ xưa nay đều nên thực hành để dẫn đến sự đoạn diệt tanha là các tham ái. So according to the abhijja, if by following the abhijja quality, we can remove kilesa gradually in the day-to-day life. So the removal of the kilesa in the day-to-day life will be very helpful to completely eradicate all of the kilesas. Dựa vào việc thực hành phẩm hạnh abhijja, hạnh thiện dục này thì từng ngày quý vị sẽ đoạn trừ được tham ái. Mỗi ngày một ít như vậy thì điều này rất là hữu ích đối với việc đoạn trừ toàn bộ tất cả tham ái. So one commentary explains about the abhijja. It indicates the other three kinds of icha also explained. Ở trong chú giải thì có đề cập đến ba loại tham dục. Okay, let's see. So advaicata is translated excessive desire. So pabhicata is wicked desire. So mahicata is big desire. Abhicata is little or no desire. Quý vị có thể nhìn thấy ở trên bảng là Ajicchata có nghĩa là lòng tham vô độ hay là lòng tham thái quá. Pavichchata là sự ác dục, Mahicchata là đa dục và Abhicchata là sự thiện dục. Hoặc là không tham dục dục. So the monks don't practice advaicata, pabhicata, mahicchata. He has to practice abhicchata. Đối với một vị tỳ khưu thì vị ấy sẽ không thực hành Ajicchata, không thực hành Pavichchata, không thực hành Mahicchata, tức là không thực hành lòng tham vô độ, không thực hành ác dục, không thực hành sự đa dục, mà sẽ thực hành Abhicchata là thực hành hạnh thiện dục. So he makes himself not to have advaicca, not to have pabhicca, not to have mahicca. He should make himself to have abhicchata.
Chưa thì sư thì sẽ thực hành để làm cho bản thân vị ấy không có lòng tham vô độ, không có ác dục, không có đa dục, nhưng mà vị ấy sẽ thực hành để dẫn đến sự thiểu dục, để cho bản thân vị ấy có được sự thiểu dục. So what is atrayachata? Excessive desire. What is excessive desire? Điều gì là lòng tham vô độ? So for example, if when the one lay devotee offered the two cakes of the same size, delicious to the two monks, okay? At that time, the monk with the atrayachata thinks the cake in his bowl is small. The cake in his bowl is less delicious. He thinks the cake in the bowl of other one, in the other's bowl, is more delicious and bigger. Ví dụ giả sử như thế này, có một vị cư sĩ, một vị tại gia cư sĩ cúng dường hai vị tăng, mỗi vị một cái bánh có cùng kích thước và có cùng vị ngon luôn. Nhưng mà một vị tăng với Atrayachata, tức là với lòng tham thái quá, thì sẽ nghĩ rằng cái bánh ở trong cái bát của ta, cái bình bát của ta bé hơn và ít ngon hơn, nhưng mà cái bánh ở trong bình bát của vị còn lại thì lại to hơn và ngon hơn. So he is not content with what he has, what he gains, but he has a desire to take the property of another people, which is called atrayachata. Như vậy là vị ấy không hề vừa lòng đối với những gì vị ấy có được hay là đạt được, mà vị ấy lại có cái lòng tham muốn đạt được tài sản của những người khác, thì như vậy gọi là atrayachata, lòng tham thái quá, lòng tham vô độ. So he always compare what he gains, what he gets, with what is attained by, what is gained by the another people. Vị ấy luôn luôn so sánh những gì mà vị ấy có được, những gì vị ấy đạt được với những gì mà người khác đạt được hay là những gì người khác có được. The monk with the atrayachata, he gets the cake. So even though he gets the cake, he thinks the cake in his bowl is small and less delicious. He thinks the cake in another one's bowl is bigger and more delicious. That is called atrayachata. Vị tăng với lại cái lòng tham thái quá thì vị ấy nghĩ rằng cái bánh ở trong cái bình bát của vị ấy nhỏ hơn và ít ngon hơn, còn cái bánh ở trong bình bát của vị còn lại là to hơn và ngon hơn. Mặc dù là cái vị cư sĩ cúng dường hai vị tăng hai cái bánh với size bằng nhau, với kích thước bằng nhau và với ít ngon hơn nhau, nhưng mà vị ấy bởi vì lòng tham vô độ nên đã tự nghĩ rằng cái bánh ở trong bình bát của mình nhỏ hơn và ít ngon hơn. Như vậy thì được gọi là lòng tham vô độ. So papachata, what is papachata? Papachata means such a monk or such a person shows off what he has not, and then he doesn't know receiving of the measurement of her trees. Như thế nào được gọi là papachata, sự ác dục? Đó là vị tăng tự khoe khoang hay là tự thể hiện ra những cái điều mà mình không có, thì như vậy được gọi là papachata. Okay, now I will say more in the easy way. It is he boasts about the qualities that he has not, and then he doesn't know the receiving or accepting of her trees, the measurement of her trees. Vị ấy tự khoe khoang những cái phẩm hạnh mà mình không có, và vị không có biết đủ trong việc tiếp nhận, thì như vậy được gọi là papachata, ác dục. So he has no sila, but he said, I have sila. He has no concentration or samadhi. He boasted about his concentration. He has no jhanas, but he said, I have jhanas. At the same time, whatever
offertories offered by the lay people, he takes as much as he wants. Vị ấy không hề, ví dụ như là vị ấy không hề có đạo đức giới hạn, nhưng mà vị ấy lại tự nhận mình là người có giới hạn. Vị ấy cũng chưa hề đắc được từng thiền định nào, nhưng mà vị ấy lại tự nhận mình là người có định. Hay là vị ấy không hề có sự định tâm luôn, vị ấy lại tự nhận mình là có sự định tâm là samadhi. Và cùng lúc ấy, bất cứ điều gì, bất cứ đồ vật cúng dường nào mà cư sĩ cúng dường đến cho vị ấy thì vị ấy thọ nhận chúng và sử dụng chúng. So for the person who has mahicchata, he gets morality sila, he gets the samadhi concentration, he gets the wisdom abhanya. At the same time, he doesn't know how to receive. He doesn't know to receive the measurement of our trees. When he receives offertories, he doesn't know their measurement. Đối với một vị mà excuse me, Sayadaw. Okay. He doesn't know, when he receives offertories at the time, he doesn't know the measurement of those offertories. So he doesn't know how much he should receive, how much he should not receive, he doesn't know. That is called, he doesn't know a measurement of the receiving the offertories. Yes, but he has sila and samadhi. No, he has sila, yes. For the person who has mahicchata, he has riya sila, samadhi, panya, but now he doesn't know the receiving. Yes. No, he doesn't know, the measurement of receiving offertories. Đối với một vị nào mahicchata là một vị đa dục, kể cả mặc dù là vị này có được giới hạn, có được samadhi là có được sự định tâm, có được tâm nhà, có được trí tuệ, nhưng mà vị này lại không biết đủ trong việc thọ nhận sự cúng dường của hai cư sĩ. Vị không biết được giới hạn của cái việc thọ nhận cúng dường, các đồ vật cúng dường. So he has sila, he has samadhi, panya, but he boasts about his sila and samadhi, panya. At the same time, he doesn't know how much he should receive, how much he should not receive. Vị này, vị mahicchata, vị đa dục thì vị ấy có giới hạn, vị ấy có trí tuệ, nhưng mà vị ấy lại khai khoan về giới hạn, sự định tâm và trí tuệ của mình, và cùng lúc đó thì vị ấy không biết đủ trong việc thọ nhận cúng dường của cư sĩ, và vị ấy không biết được giới hạn của những điều gì, những điều gì những bậc cúng dường là ta nên thọ nhận và những điều gì ta không nên nhận. So what is the difference between pabhicchata and mahicchata is a pabhicchata person boasts about the qualities which he doesn't have. But the mahicchata person, he boasts about the qualities which he has. Nhưng khác biệt giữa pabhicchata, một vị ác dục, và một vị mahicchata, một vị đa dục, đó là vị pabhicchata, vị ác dục thì có khai khoan công bố về giới hạn, về samadhi, về panya, về định tâm và về trí tuệ mà vị không hề có. Còn đối với một vị đa dục thì vị ấy có được giới hạn, vị có sự định tâm, vị có trí tuệ và vị lại khai khoan về điều ấy. So for mahicchata person, he has saddha. At the same time, he make the people to know I have saddha. He has sila. At the same time, he make people to know I have sila. So he has samadhi, panya. He make at the same time, he make people to know I have samadhi and panya. In this way, he shows off his qualities. He declares his qualities. He make known his qualities to the people. That is mahicchata person. Đối với một vị mahicchata, đối với một vị đa dục thì vị ấy có được saddha là đức tin, và cùng lúc ấy thì vị ấy cũng thông báo, vị ấy cũng khai khoan cho mọi người biết rằng vị ấy
có đức tin. Khi vị ấy có được Sila là giới, hay là vị ấy có được Samadhi là định, hay là có được Panya là trí tuệ, thì cuối cùng lúc ấy vị ấy khoe khoang, vị ấy thông báo, vị ấy công bố cho mọi người biết rằng vị ấy là người có giới và định và tuệ. Okay, for the person who has abhijjhata, he doesn't want the people to know his sila, samadhi, panya, jhanas, vipassana jhanas, even though he is endowed with morality, sila, he is endowed with the samadhi, panya, and so on. But he doesn't want the people to know that. Đối với một vị thiểu dục, một vị abhijjhata thiểu dục, thì vị ấy không muốn người khác biết về thực hành của mình, kể cả khi vị ấy đã thành tựu được cả sila, samadhi, panya, hay là giới định tuệ, hay là So he is endowed with the sila, saddha, confidence, but he doesn't want people to know he has sila, he has saddha. He is endowed with the morality, but he doesn't want, he doesn't let people to know he is endowed with the sila. Okay. Cô cũng tuệ, bên cô lại mất mic rồi, lại mất tiếng rồi. Cô Subhada có thể không? Tức là vị ấy không muốn người khác biết được là mình có giới định tuệ, và cũng không muốn để cho người khác biết tất cả những cái thành tựu của mình. So for the abhijjhata person, he is a sotapanna, but he doesn't let people to know I'm sotapanna. Đối với một cái vị là abhijjhata thì cho dù vị ấy đạt được là quả nhị lưu, tức là sotapanna, thì vị ấy vẫn không để cho người khác biết được là mình đã thành tựu quả vị ấy, quả vị diệu lưu. So even though he is a Sakadagami, a real noble person, but he doesn't let people to know he is Sakadagami. kể cả khi kể cả khi vị ấy đã là một vị Sakadagami, là một vị thánh Nhất Lai, là vị ấy chứng được từng đạo quả thứ hai, vị ấy cũng không muốn cho mọi người biết rằng tôi đã là một vị thánh Nhất Lai. Okay, there is one story about the Mijjantika Thera. Có một câu chuyện về một vị tỳ kheo tên là Mijjantika. Mijjantika, một vị trưởng lão tên Mijjantika Thera, yes. Mijjantika Thera. This Mijjantika Thera is a well-known, very famous Thera at the time of the king Asoka. Trưởng lão Mijjantika là một vị tỳ kheo rất là nổi tiếng vào thời vua Asoka. So when the king Asoka make the ceremony, offering ceremony to Sangha, so he offered many monasteries. He offered many pagodas, jedias. In his offering ceremony, he invited well-known, famous Theras to his ceremony. Vào thời ấy thì vua Asoka tổ chức lễ cúng dường, vị ấy cúng dường đến rất là nhiều tu viện, rất là nhiều chùa, rất là nhiều bảo tháp, và vị ấy mời đến những vị tỳ kheo mà có được nhiều người biết đến, những vị tỳ kheo mà được kính trọng ở trong Sangha đến với buổi lễ cúng dường ấy. So Mijjantika Thera is senior monk of the Sangha. He went to the ceremony. At the time he wear the rope. He wear the rope, carrying the bull. His rope and the bull is only nowadays maybe $10 worth. Lúc ấy thì trưởng lão Mijjantika là một vị trưởng lão ở trong tăng đoàn nha, nhưng mà khi vị ấy đi đến buổi lễ cúng dường ấy thì vị ấy mặc y và đeo bí bát, nhưng mà y và bí bát của vị ấy thì khá là
khá là gọi là sao, nếu như mà ngày nay thì có thể là nó chỉ đáng giá khoảng 10 đô la thôi này. So what I mean is, the rope, the bow is not expensive one; it's the cheap one. Y và áo, y và bát của vị ấy không phải là loại đắt tiền mà là lẻ tiền. So when the people saw him, saw his poor appearance, miserable appearance at the time, the people said to the Thera, "Okay, Venerable sir, now you go out, don't enter." Khi mà mọi người nhìn thấy ngài trong cái bộ y phục và bình bát rẻ tiền như vậy và trông vẻ nghèo hèn như vậy, thì những người ấy nói với ngài là thưa ngài đi ra, đừng có đi vào đây. So at that time, Majjhantika Thera didn't say, "I am well-known Majjhantika Thera, I am Arahanta, I have psychic powers." He didn't say to the people. Lúc ấy thì trưởng lão Majjhantika không hề đáp trả lại mọi người là ta là một bậc lậu tận, ta là một vị A-la-hán. Ngài không hề nói như vậy. That is abhijjhata quality. Bởi vì ngài đã được thành tựu với phẩm hạnh là abhijjhata, sự thiểu dục. So there are four kinds of the abhijjhata. Four kinds of Abhijjhata. Four kinds of abhijjhata. Như vậy là có 4 loại abhijjhata. The first one is paccaya abhijjhata. Loại đầu tiên là paccaya abhijjhata. Yes. Okay, I will write down. Yes. Abhijjhata. Okay, there are four kinds of abhijjas. The first one is paccaya abhijja. Paccaya abhijja means there is no desire or little desire for the four requisites. Có 4 loại abhijja, 4 loại thiểu dục. Loại đầu tiên là paccaya abhijja, đó là sự không có tham dục hay là rất là ít mong muốn ở trong 4 từ đối với 4 món từ chất dục. So paccaya here means the four requisites. So as a monastery, the dwelling place, robe, food, and the medicine. These four requisites are called the paccaya in the paccaya abhijja. Từ paccaya đây có nghĩa là tứ vật dụng thì gồm có y này, thực phẩm này, chỗ trú ngụ như là băng xá vân vân này, và cuối cùng là dược phẩm trị bệnh. Thì 4 cái món này được gọi là paccaya, là 4 món tứ vật dụng. The monk who is endowed with the paccaya abhijja, he knows how to receive donations from the lay people. Một vị tăng mà đã thành tựu đối với là sự thiểu dục trong 4 món tứ vật dụng thì vị ấy biết cách để họ nhận sự cúng dường từ hàng cư sĩ một cách vừa đủ. So some lay devotees have a lot of offertories, but they want to offer a little. Một số vị cư sĩ, vị ấy có rất là nhiều vật phẩm cúng dường, nhưng mà vị ấy lại chỉ muốn cúng dường ít thôi. So at that time, according to the wish of the lay devotee Upasaka Dayaka, he receives a little. Và lúc ấy thì một vị tỳ khưu thiểu dục trong 4 món vật dụng biết ra bởi vì ước muốn của vị cư sĩ đó thì vị ấy sẽ chỉ thọ nhận một ít thôi. So some lay devotees have very strong saddha, they want to offer a lot, but they have very little money, they can offer a little. At that time, that monk, he receives only a little. Hay là ví dụ như có những vị cư sĩ thì có niềm tin rất là mạnh,
có tỷ tiền rất là lớn, vị ấy muốn cúng dường rất là nhiều, nhưng mà bản thân vị ấy lại không nhiều tiền và không có nhiều đồ vật để cúng dường, thì vào lúc ấy một vị tăng mà đã thiểu dục trong 4 món vật dục thì sẽ chỉ nhận ít thôi. So sometimes the lay devotees are very strong saddha. At the same time, they can offer a lot, but at that time, he receives according to his own needs. Lại có ví dụ như là có những vị thí chủ có thể cúng dường rất là nhiều và thí chủ cũng có rất là nhiều niềm tin vào vị ấy rất là mạnh, và vị ấy cũng có rất là nhiều đồ vật để cúng dường, nhưng mà vào lúc ấy thì một vị thí sư đã thiểu dục trong 4 món tứ vật dụng thì sẽ chỉ nhận vừa đủ với năng lực của mình thôi. He doesn't accept more than he needs. Vị ấy sẽ không nhận nhiều hơn hơn nhu cầu của vị ấy. According to his needs, not according to his own desire, but according to his own needs, he accepts the offertory. That is also called pajaya apeksha. Dựa vào nhu cầu của vị ấy chứ không phải là bởi vì lòng tham mong muốn của vị ấy sẽ chỉ nhận vừa đủ đối với lại nhu cầu của vị ấy thôi. So what is the dutinga? Okay, continue. Vậy thì được gọi là pajaya apeksha, được gọi là vị thí sư thiểu dục trong các món vật dục. Nowadays, the people who practice inside meditation in the meditation centers or in the forest centers, they also sometimes practice the dutingas. Tiếp theo đó là Dhamma Apicca, là vị thí sư thiểu dục trong các hạnh đầu đà. Và ngày nay thì có nhiều hành giả thực hành ở trong các tu viện hay là các thiền lâm, thì các vị ấy cũng thực hành hạnh đầu đà. The dutinga practice are like some people, some monks live in the cemetery, some monks eat only once a day at one sitting, some monks live in the open space. Such a 13 practice are called dutingas. Một số vị tăng thì thực hành là ở trong nghĩa địa hay là ăn một ngày một lần mà thôi, hay là nhất tập thì như vậy thì được gọi okay. Dutinga, you know? Dutinga, yes. Okay. Now I think there is Vietnamese word for the dutinga. Đầu đà. Okay. I think the same Pali word. Dutinga. Okay. So, according to the dutinga abhijja, the monk who practices dutinga doesn't want other people to know he is practicing the dutingas. Một vị tăng mà đã Apicca, một vị thí sư các hạnh đầu đà, thì lúc ấy một từ vị tức thực hành, nhưng mà vị không muốn cho những người khác biết rằng bản thân vị ấy đang thực hành hạnh đầu đà. So according to in the commentary talk about the one story about Mahasuma Thera. Ở trong chú giải thì có kể về đề mục về chữ Mahasumana. Mahasuma Thera. Mahasumana. No sumana, Mahasuma Thera. Without na. Mahasuma. Yes. Thera. The commentary shows one example. That example also connected to the Mahasuma Thera. Ở trong chú giải có kể một ví dụ về chủ lão Mahasuma Thera, yes. This Mahasuma Thera practiced Sosanika Dutinga, cemetery Dutinga for 60 years. For 60 years he practiced Dutinga, Sosanika Dutinga, I mean cemetery Dutingas. Yes, trong chú giải thì có kể một câu chuyện về chủ lão Mahasuma, vị ấy thực hành hạnh Okay. 60 years. Nơi mồ mả đến 60 năm. He practiced Sosanika Dutinga or cemetery Dutinga for 60 years, but
no monks or no one didn't know he is practicing Sosanika Dutinga. Trưởng lão Mahasuma thì hành hạnh đầu đà là Susane hạnh ở nơi mồ mả đến 60 năm, nhưng mà những vị tỳ khưu khác không hề biết vị ấy thực hành hạnh đầu đà này. So secretly he went to the cemetery, lived in the cemetery, practiced the Dhamma. Secretly he came back to the monastery. Usually he went to the cemetery at the night time. No one noticed that this Mahasuma Thera following or practicing Sosanika Dutinga. That is called Dutinga Apecha. Một cách bí mật vị ấy đi đến mộ địa, vị ấy hành trong mộ địa, và vị ấy cũng lặng lẽ trở về tu viện. Thường thì vị ấy sẽ đến mộ địa vào ban đêm vận hành, ban đêm tại đó không có một người nào chú ý rằng vị ấy đã thực hành tại mộ địa ấy. Như vậy là một vị, bởi vì vị ấy như vậy thì được gọi là Dhamma Apecha, là một vị tỳ khưu thiền dục trong các hạnh đầu đà. So he never declares he is living in the cemetery, he is following Sosanika Dutinga. So he keeps it secret. In this way, 60 years he practiced Sosanika Dutinga. No one knew that. Vị ấy không hề tuyên bố rằng vị ấy là một vị thực hành hạnh đầu đà Susane Tutanga. Vị ấy không hề tuyên bố rằng vị ấy là vị thực hành hạnh đầu đà ở nơi mồ mả, và vị ấy thực hành hạnh đầu đà ấy một cách bí mật, và theo cách ấy thì vị ấy thực hành hạnh đầu đà ấy đến 60 năm. He doesn't advertise, I am following the Sosanika Dutinga. I am following this cemetery Dutinga in the cemetery. He never advertised. Vị ấy không bao giờ quảng cáo là vị ấy là một vị thực hành hạnh đầu đà ở nơi mồ mả. Vị ấy không bao giờ quảng cáo như vậy. One time, if someone advertised, even though he is following the cemetery Dutinga, at that time he advertised, I am following Sosanika Dutinga. At that time, he is deviated from the Buddha's teaching. Một khi mà một vị tỳ khưu đã quảng cáo rằng bản thân vị ấy là vị, mặc dù là vị ấy thực hành hạnh đầu đà ở trong mồ mả, nhưng mà vị ấy quảng cáo là bản thân mình là vị hành trong mồ mả, thì vị ấy không còn được gọi là vị, không còn được gọi là vị tỳ khưu. Excuse me, Sayadaw. The last sentence, can you repeat? He never declares he is following cemetery Dutinga. He never advertised. He is following the cemetery Dutingas. So if someone advertises like this, because of advertising, even though he practices Sosanika Dutinga, it is not consistent with the teaching of the Buddha. Đầu đà chỉ ở nơi mồ mả, chỉ ở nơi địa nơi mà, bởi vì vị ấy quảng cáo với cái hạnh của mình, cái sự thực hành của mình, nên cái điều đó thì không có được phù hợp với lại giáo pháp của Đức Phật. Okay, the next example also very important for us to know that in this way, we come to know how to practice the Dhamma. Hai ví dụ tiếp theo đó là hữu ích cho chúng ta từ đó là chúng ta biết chúng ta nên thực hành giáo pháp như thế nào. The Chetiya Papada means in the Chetiya mountain. The name of the mountain is called the Chetiya. In that mountain, there are two Theras. They are brothers. Chetiya Papada, quý vị có thể nhìn thấy trên bảng cụm từ Chetiya Papada, đó là tên một ngọn núi, và trên ngọn núi đó có hai trường lạc giống nhau. So one day, the younger brother receives the sugarcane from one lady Bodhi, and then he brought the sugarcane to his elder brother. Một ngày kia thì vị sư đệ đã nhận được cây mía từ một vị cư sĩ, và vị ấy đã mang cây mía ấy đến cho vị sư huynh. When he came there, his brother already washed his mouth because
he finished his meal. Khi mà vị sư đệ đến chỗ của vị sư huynh thì lúc ấy vị sư huynh đã xúc miệng rồi, vị ấy đã kết thúc bữa ăn của vị ấy rồi. And then the younger brother offered the sugarcane to his elder brother Thera. At that time, elder brother Thera refused. Okay, it is enough. I don't want to eat. I don't want to get this sugarcane. Lúc ấy vị sư đệ đã cúng dường vị sư huynh kinh nghiệm ấy, nhưng mà vị sư huynh thì đã từ chối kinh ấy để nói là đủ rồi, ta không muốn nhận kinh này. At that time, the younger brother asked Elder Thera, do you follow Ekasanika Dudinga? Và lúc ấy thì vị sư đệ đã hỏi vị sư huynh là có phải vị ấy giữ hành đầu đà chỉ ăn một lần trong ngày hay không? So Ekasanika Dudinga means eating once a day at one sitting. Ekasanika tâm đà có nghĩa là một ngày chỉ ăn một lần. After meal, whoever come offer the food to that person, they don't accept the food. Bữa ăn bất cứ ai đến cúng dường thêm đồ ăn cho vị ấy sẽ không thỏa mãn đồ ăn đấy. They eat only once a day at one sitting. Vị ấy ăn một ngày một lần duy nhất trong một tư thế ngồi. So because of this, the younger brother asked his elder Thera, do you practice Ekasanika Dudinga? Lúc ấy thì vị sư đệ đã có hỏi vị sư huynh là có phải là sư huynh hành Ekasanika Dudinga hay không, hành chỉ ngồi ăn một ngày một lần hay không, hãy nhất tập các mọi người. So actually, Elder Thera practiced Ekasanika Dudinga for 50 years, for 50 years. But he doesn't want his younger brother to know he is practicing the Ekasanika Dudinga. Thực ra thì vị sư huynh này đã thực hành hạnh đầu đà này trong 50 năm rồi, nhưng mà vị ấy không hề để cho vị sư huynh này đã thực hành hạnh đầu đà này trong vòng 50 năm rồi, nhưng mà vị ấy không muốn để cho vị sư đệ biết được điều đấy. So when his brother asked him to get sugarcane, then okay, he stops his Dudinga temporarily and then he ate sugarcane. Và khi vị sư đệ hỏi vị ấy có phải là vị ấy thực hành hạnh nhất tọa thực hay không, thì vị ấy đã dừng cái hạnh nhất tọa thực của mình một thời gian ngắn nhất thời, và vị ấy ăn cái gì đó. So this is a Dudinga Abhecha. Như vậy là đó là sự tỳ dục, một vị tỳ hiểu dục trong các hạnh đầu đà. So for that day he stops that Ekasanika Dudinga. The other day he still practiced Ekasanika Dudinga continuously. Hôm ấy thì vị ấy chỉ dừng lại việc thực hành hạnh nhất tọa thực một chút thôi, rồi ngày hôm sau, từ ngày hôm sau thì vị ấy đã tiếp tục thực hành hạnh đầu đà. Now the next one is Priyati Abhecha. Tiếp theo là vị tỳ hương thiểu dục trong pháp học. Some monks are well versed in the Tipitaka, but they don't want other people to know they are well versed, they are skillful at the Tipitaka. Có một số vị tỳ hương rất là thông thạo kinh điển, nhưng mà các vị ấy không muốn để cho người khác biết rằng mình là người thông thạo kinh điển. The Yopana Sakitaka Tesa Theravya Bahusutta Bhavan Jana Bedona Eshati Ayam Priyati Abhechanam, according to the Rathavinīta Sutta commentary. Even though you are well versed in the Tipitaka, but you don't want other people, you don't let other people to know you are well versed in the Tipitaka. Dựa theo chúng giải thì đối với vị mà thiểu dục trong pháp học thì mặc dù là vị ấy uyên bác, vị ấy thông thạo trong tam tạng kinh điển, nhưng mà vị ấy cũng không muốn để cho người khác biết rằng mình là người uyên bác thông thạo cùng với tam tạng kinh điển. So Adhigama Abhecha, the last one. The last one is Adhigama Abhecha. What is Adhigama? Adhigama means Sotapatti Magga and so on. Và điều cuối cùng là Adhigama Abhecha. Như thế nào được gọi là Adhigama Abhecha?
vị tỳ sư thiểu dục trong pháp hành. Adhigama Abhijja là muốn đề cập đến vị thánh nhập lưu vân vân. So according to the Adhigama Abhijja, even though you are Sotapanna, someone is a Sotapanna, but he doesn't want other people to know I am Sotapanna. Even though he is a Sakaragami, Anagami, Arahanta, though they don't want other people to know they are Sotapanna, Sakaragami, Anagami, Arahanta, which is called Adhigama Abhijja. Even though they get the jhanas, the first jhana, second jhana, and psychic powers, abhanya, but they don't want other people to know I have the first jhana, I attain the first jhana, I attain the second jhana, and so on. Đối với vị tỳ khưu thiểu dục trong pháp hành thì kể cả vị ấy đã trở thành bậc nhập lưu, bậc nhất lai, bậc bất lai, bậc a la hán, nhưng mà vị ấy cũng không muốn để người khác biết rằng ta đã là bậc nhập lưu, hay là bậc nhất lai, hay là bậc thất lai, hay là thánh a la hán, hay là kể cả khi vị ấy đã chứng được từng thiền thứ nhất, từng thiền thứ hai, từng thiền thứ ba, vân vân, nhưng mà vị ấy cũng không muốn để cho người khác biết rằng mình đã chứng được từng thiền thứ nhất, hay từng thiền thứ hai, hay từng thiền thứ ba, vân vân. So whoever follows the path to the liberation, a Buddhist, a monk, bhikkhu, or lay people, they should abandon three things, three ichhas, like Atraichata, Papaichata, Mahichata. They should abandon them, but they should follow Apaichata. Đối với những hành giả thực hành con đường dẫn đến sự giải thoát, dù là chư tăng ni hay là vị cư sĩ, thì vị ấy cũng nên từ bỏ ba loại tham dục, đó là lòng tham, vô độ, ác dục và sự đa dục, và vị ấy nên phát triển sự thiểu dục, nên tu tập sự thiểu dục. So according to the Abhijjhata explanation in the commentary, we can draw the conclusion is Dhamma practice is not for competition, not comparing with the other people, not for advertising one's own attainment. It is for eradication or abandoning kilesas. Thì như vậy chúng ta có thể kết luận được việc thực hành giáo pháp không phải là một sự cạnh tranh, không phải là một sự quảng cáo, chúng ta mà là sự thực hành để dẫn đến sự đoạn diệt các phiền não kilesa. So for the yogis, if they don't have abhijjhata, what happens to them? Đối với một vị hành giả nhưng mà lại không có được sự thiểu dục thì điều gì sẽ xảy ra? So they practice insight meditation very hard. They attain some vipassana knowledge, like a samasana jnana, udiyabhya jnana, bhinga jnana, and so on. But after attaining those jnanas, they want to boast, they have a desire to boast those knowledge to other people, or maybe they get the higher concentrations. At the time, if they want to boast about their higher concentration, because of those boasting or advertising, because of declaring, because of showing off, the more kilesas increase in themselves. Đối với một vị hành giả, kể cả khi vị ấy thực hành thiền minh sát rất là nghiêm mật và vị ấy có thể đạt được một số từng tuệ minh sát, ví dụ như là Samasana Jnana là tuệ thấu đạt, hay là Udayaka Jnana là tuệ sanh diệt, hay là Banga Jnana là tuệ diệt. Nhưng mà vị ấy lại muốn thông báo, vị ấy muốn khoe khoang cho người khác biết rằng ta đã đạt được một số từng tuệ minh sát như vậy, hay là khi vị ấy đã đạt được một số sự định tâm cao hơn và vị ấy lại muốn thông báo, công bố cho mọi người biết được là vị ấy đã có được sự định tâm như vậy, thì có lúc ấy các phiền não, các kilesa của vị ấy sẽ tăng trưởng nhiều hơn. They practice insight meditation, vipassana, for eradicating, for removing kilesas gradually. Chúng ta thì thực hành thiền minh sát để đoạn diệt các phiền não dần dần. So when they are practicing insight meditation for eradication of kilesas, at the time, if they boast about their jnanas,
if they boast about their higher concentrations, what happened? More kilesas increase in them. So in this way, we cannot reach our final goal. Nhưng mà một vị hành giả khi thực hành thiền minh sát phải đạt được một số từng tuệ minh sát hay là một số tịnh tâm, lại muốn khoe khoang hoặc công bố thông báo về các từng tuệ minh sát của mình hay là sự tịnh tâm của mình, thì như vậy là các kilesa, các phiền não sẽ sinh sôi nhiều hơn và quý vị sẽ không để đến được cái đích của chúng ta là sự giải thoát. Okay, for example, Dhamma practice is one of the very strong, very hard practice to remove kilesas in the hard way. Hạnh đầu đà của tôn giá là một sự thực hành rất là khó khăn, rất là mạnh mẽ để đoạn diệt, để đoạn trừ các phiền não theo một cái cách rất là khó. For example, according to the Ekasanika Dhamma, we can eat only once a day at one sitting. In this way, we can control our desire to eat again and again. Ví dụ như đối với hạnh Ekasanika, hạnh ở Dhamma là hạnh biết tập thực trì, một ngày quý vị chỉ được ăn một lần trong một tư thế ngồi thôi. Thì nhờ vào thực hành các hạnh như vậy thì quý vị sẽ kiểm soát được cái lòng tham đối với việc ăn uống của mình. Because of this Dhamma, the desire for the food is weaker and weaker. Nhờ vào việc thực hành hạnh biết tập thực như vậy, hạnh đầu đà như vậy thì lòng tham đối với lại thực phẩm của quý vị sẽ trở nên yếu đi và yếu đi. Okay, at that time, if we let people to know I'm practicing Ekasanika Dhamma, now at the time, we create another desire, another loba for our Dhamma. Nhưng mà quý vị lại muốn để cho người khác biết được rằng tôi là người thực hành hạnh đầu đà Đức Tam Giá, thì lúc ấy quý vị đã tạo ra một cái lòng tham khác đối với lại đối với việc thực hành hạnh đầu đà này. By boasting about our Dhamma in this way, another kind of loba increase in ourselves. Bởi vì cái việc thông báo, bởi cái việc công bố cái sự thành hạnh đầu đà này đối với người khác, thì vào lúc ấy một cái lô phá lòng tham khác sinh khởi. In this way, the path leading to the liberation will not reach final goal. Thì như vậy là con đường dẫn đến sự giải thoát sẽ không thể đến được cái đích cuối cùng. So Dhamma is very, very subtle. The craving attachment is very subtle. If you have attachment to one thing, there can be thousands of the Dhamma rise. Lòng tham, tâm hay là sự dính mắc thì nó rất là vi tế. Nếu mà quý vị có lòng tham đối với đại này thì vào lúc đấy lòng tham đối với cái khác sẽ sinh khởi. For example, we love our life. Because we love our life, we love the rise. Life. We don't want to die. We love our life. We want to survive. We want to continue to live. That is our biggest desire. We don't want to die. Yes, ví dụ như là chúng ta yêu cái đời sống này và chúng ta muốn tồn tại, chúng ta không muốn chết, thì đó là tâm tham ái. Because we love life, so we love rise. Because of rise, support. Because of rise, life will continue. Bởi vì chúng ta yêu cái đời sống này nên chúng ta cũng yêu gạo, bởi vì là nhờ có gạo thì chúng ta cơm thì cái đời sống này được tiếp diễn, được tiếp tục. So if you love the rice, and you will also love, you have attachment to the kettles, you have attachment to the fish, you have attachment to the waters, you have attachment to the corns. Bởi vì quý vị yêu gạo nên là quý vị cũng sẽ yêu những cánh đồng, quý vị yêu những cái người nông dân, quý vị cũng sẽ yêu những con bò vân vân.
So you have attachment to the money because this money can give you everything you need. Quý vị thích tiền bởi vì là tiền sẽ giúp cho quý vị có được bất cứ cái điều gì mà quý vị muốn. So Tanna knows what is the loophole in our mind. Loophole, weak point. Weak point. Tanha tham ái thì biết được những cái điểm yếu của chúng ta. So Abhijjhata practice, one of the method which eradicates the kilesas. Abhijjhata, việc thực hành hạnh thể dục thì là một phương pháp để đoạn trừ các phiền não của chúng ta. Even though Dudinga practice, Vipassana practice very, very noble, very high, is the path to eradicate the kilesa, but at the same time, because we don't have abhijja, we again create a desire for boasting, for making people to know, for getting the impression from the people. So many kilesas can enter into our mind, even when we are practicing Dudinga and Samatha and Vipassana. Kể cả đối với lại việc thực hành hạnh đầu đà hay là thực hành thiền Vipassana, đó là những sự thực hành rất là cao quý, nhưng mà bởi vì chúng ta không có được hạnh thể dục và chúng ta muốn thông báo, muốn công bố, muốn khoe khoang với mọi người biết về sự thực hành của chúng ta, thì như vậy là các phiền não sẽ thành khởi nhiều hơn. So Advaita is the practice which we should not follow. Papachata, Mahachata also the same, the practice which we should not follow. Chúng ta không nên thực hành lòng tham quá độ, không nên thực hành ác dục và không nên thực hành sự đa dục. So all of the teachings expounded by the Buddha leads to the eradication of the kilesas. Tất cả giáo pháp của Đức Phật đều dẫn đến các phiền não. So we want to boast about our knowledge also by following the Priyati Abhijja. We can control, we can eradicate the attachment or craving for the boasting of our knowledge. Chúng ta cũng muốn khoe khoang về sự hiểu biết của chúng ta. Bằng cái cách thực hành thể dục thì chúng ta sẽ đoạn trừ được cái lòng tham về cái việc mà muốn khoe khoang với người khác về sự hiểu biết của chúng ta. So by following Picaya Abhijja, we can control our desire for the four requisites. Bằng cái việc thực hành hạnh Picaya Abhijja là thể dục trong các món vật dụng thì chúng ta sẽ đoạn trừ được lòng tham đối với bốn món gì. So this Abhijjhata quality is very important practice to eradicate, to abandon the kilesas, the defilements which arise in our mind. Việc thực hành hạnh thể dục này rất là quan trọng đối với chúng ta để đoạn trừ được các phiền não, kilesa sanh khởi trong tâm của chúng ta. So that is why all the Buddhas, not only our Gautama Buddha, but all of the Buddhas praise the person who follow, who practice Abhijjhata. Đó là lý do vì sao mà tất cả chư Phật, không chỉ riêng Đức Phật Gautama của chúng ta, mà tất cả chư Phật luôn đều khuyến khích hành giả, khuyến khích Phật tử thực hành hạnh thể dục. Now in this sutta, Venerable Ponatera is endowed with Abhijjhata quality. At the same time, he makes other venerables, other bhikkhus to follow Abhijjhata quality. Trong bài kinh này thì trưởng đạo Dhamma Sutta đã thành tựu được hạnh thể dục và vị ấy cũng khuyến khích các vị thầy khu khác thực hành hạnh thể dục. Okay, now I wanted to read the sutta, maybe the first paragraph, all of the students together. Bây giờ thì Ngài muốn học viên trong lớp học đọc bài kinh này, đoạn kinh đầu tiên. Ewame Suttam. By Pali language. Yes, yes. Maybe in Vietnamese it's okay. Vietnamese language is better for them. Vietnamese language.
Okay, so Ali, you lead reading the Vietnamese translation. Do we need open micro as a student? Không cần, tại vì là Zoom chỉ đặt đọc một người, hai người. Yes. Như vậy tôi nghe một thời thầy Phật Rathavinīta Sutta tại Veluvana trước năm Kalandaka Nivapa. Lúc ấy một theo người địa phương sau khi mùa mưa tại địa phương xong liền đến chỗ thầy Tôn ở. Sau khi đến đảnh lễ ngài là ngồi xuống một bên. Thầy Tôn nói với các tỳ kheo đang ở một bên. Okay, continue up to the Santoti. Yes, Sayadaw. Okay, now you read. Continue to read. Yeah. Này các tỳ kheo, ai ở tại địa phương được các tỳ kheo đồng phạm hạnh cùng một địa phương tán thán như sau: tự mình thường dục và giảng về thường dục cho các tỳ kheo, tự mình chi túc và giảng về chi túc cho các tỳ kheo, tự mình độc cư và giảng về độc cư cho các tỳ kheo, tự mình không ô nhiễm và giảng về không ô nhiễm cho các tỳ kheo, tự mình tinh tấn và giảng về tinh tấn cho các tỳ kheo, tự mình thành tựu giới hạnh và giảng về thành tựu giới hạnh cho các tỳ kheo, tự mình thành tựu thiền và giảng về thành tựu thiền định cho các tỳ kheo, tự mình thành tựu trí tuệ và nói về thành tựu trí tuệ cho các tỳ kheo, tự mình thành tựu giải thoát và nói về thành tựu giải thoát cho các tỳ kheo, tự mình thành tựu giải thoát tri kiến và nói về thành tựu giải thoát tri kiến cho các tỳ kheo, vì giáo giới, vì khai thị, vì trình bày, vì khích lệ, vì làm cho phấn khởi, vì làm cho đồng phạm hạnh hoan. Okay, so today I will stop the class. The time is up. So all of the students who follow this class, who listen to the Rathavinīta Sutta, because of Kusala Karma, today you got by listening Rathavinīta Sutta, you may realize Nibbana by path knowledge and the fruition knowledge. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Shall I translate? Yes. Sayadaw nói là ngày hôm nay thì ngài sẽ tạm dừng bài kinh ở đây và ngài cũng chúc phúc cho tất cả học viên trong lớp học của chúng ta là nhờ vào phước báo của việc học bài kinh trạng xe này, bài kinh Rathavinīta Sutta này, thì mong rằng quý vị sẽ được mạnh khỏe, hạnh phúc và sớm ngày chứng ngộ được đạo quả niết bàn trong ngày vị lai. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you so much, Bante. Là thay mặt ban tổ chức quý đại chúng con thành kính thiên ngài, cảm ơn sư cô và ban tổ chức đã hỗ trợ tổ chức lớp. Dạ, sadhu, sadhu. Quý vị có thể mở mic được. Sadhu, sadhu, Thank you, Bante. Okay, you are welcome. Sadhu, sadhu. Yes. Okay. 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 Sadhu, sadhu, sadhu. Okay, sadhu, sadhu, sadhu. Vâng, xin chào tất cả quý vị và hẹn gặp lại quý vị vào lần sau. Thank you.